À, có cái buồng chuối chín cây luôn nè cả nhà. Anh đã kìa. Lấy cho anh trái đi Dũng. Đó, trái đó. Một trái thôi được rồi. Rồi cảm ơn nha. Đó, kế bên nhà có cái buồng chuối nó chín đã thịt chứ. Chuối này là chuối gì vậy Dũng? Chuối cơm chua. Chuối gì? Cơm chua thanh thanh ngọt xiêm. Chuối cơm chua hả? Cơm chua ngọt thanh xiêm ngọt. Vậy là nó là chuối chuối cơm hả? Và chuối xiêm cơm chua. À chuối ngọt ngọt thanh thanh chua chua ngọt ngọt như chuối xiêm vậy đó. Nó giống chuối xiêm nhưng mà nó lại là nó gọi là màu dạng da cơm chua ngọt. À, vậy đó, hiểu vậy không? Đó hả? Không chưa có hiểu, anh chưa có hiểu. Nó chín cái này còn ngọt nữa nè, cái này còn sống nè. Còn nhiều quá trời quá ha. Ờ. Ừ. Rồi xin mời quý vị khán giả nha. Đã chưa? Chín ngay tại cây luôn nha quý vị khán giả. Cái cây này nó bị gãy gập xuống vậy nè nên là nó bị chín vậy là có khả năng là nó hơi chín ép ha. Cũng ngọt đó quý vị khán giả. Có bài hát gì về cây chuối không, hát nghe coi. Đâu có hát bài ca gì cây chuối đâu, hát gì cây lúa hôm nay không à, tình ca giờ đất không à, cây lúa với đất, hát về cây lúa hôm nay, tình cây giờ đất không à, hát về cây lúa. Hát về cây lúa là bài bài đó hát sao ta? Tôi hát người ca bài ca cây lúa. Đâu anh ca coi. Tôi hát bài ca người ca cây lúa. Để em ca tâm sự băng nhậu Tường Sơn Vắng Tiền Phương Mấy Chi Thị Dương nè. Bạn bè xa nhau chưa bao giờ gặp lại, bạn bè gì đâu sao em chơi xấu qua trời, ai cũng nhờ anh sang nhà em đi nhậu. Bạn bè gì đâu, chỉ có bạn bè thôi. Hôm chia tay, anh ngồi lại một mình, em ngồi lại một chuyện vu vơ, anh ngồi đếm lá thơ, bàn thơ vu vi, xe hoa về nhà chồng. Mơ sao tiếng hát nụ cười, có người em gái nhỏ, bây giờ đâu anh yêu ở đâu. Tình cờ hôm nay anh em nghe lòng quán dài, bạn bè gì đâu, sao anh chơi xấu qua trời. Ai cũng nhờ em sang nhà anh đi nhậu, em đi nhậu. Bạn bè gì đâu, chỉ có bạn bè thôi. Hôm chia tay anh ngồi lại một mình, ôm lại chuyện ngày xưa ước mơ. Mơ sao tiếng hát nụ cười của người em gái nhỏ, bây giờ đâu. Tình cờ hôm nay em anh đâu anh ca trở lại nữa cuốn bài ca tâm sự băng nhậu Tường Sơn Vắng Tiền Phương Mỹ Chi Thị Dương coi. Bạn bè xa nhau chưa bao lần gặp lại, linh giao linh và mộng yến dân tường tâm sự băng nhậu coi. Rồi tử tình bao vương cô chọn lọc tử tình tâm sự băng nhậu được rồi. Để anh ca coi, em giới thiệu dài quá hả. Bạn bè xa nhau chưa bao lần gặp lại, bạn bè gì đâu sao em chơi xấu quá. Anh ca đúng rồi đó, ca lại nguyên cuốn bài ca coi tâm sự băng nhậu coi. Đâu xót cho ai, anh bây giờ em anh xa lạ, đành hèn chi đây, có tâm sự băng nhậu bạn bè thôi. Ôm chia tay anh em tâm sự băng nhậu, ngồi lại một mình, ôm lại chuyện ngày xưa, ngày xưa ước mơ. Mơ sao tiếng hát nụ cười của người em gái nhỏ, bây giờ đâu. Tình cờ hôm nay em anh nghe lòng quán dài, bạn bè gì đâu sao em chơi xấu qua trời. Ai cũng như em sang nhà anh đi nhậu, bạn bè gì đâu chỉ có em bạn bè thôi. Hôm chia tay anh ngồi lại một mình, đâu anh ca lại coi. Bạn bè xa nhau chưa bao lần gặp lại, bạn bè gì đâu sao em chơi xấu quá trời. Rồi ca nữa coi. Đau xót cho ai, bây giờ em anh sẽ làm người xa lạ, đành hẹn chỉ đây chỉ có bạn bè tâm sự bạn nhậu mà thôi. Chỉ có bạn bè tâm sự bạn nhậu mà thôi. Hôm chia tay anh em ngồi lại một mình, ôm lại chuyện mà em dạy từng khúc thôi, em hát dài quá anh nhớ không nhớ được. Rồi dạy đi. Chỉ có bạn bè tâm sự bạn nhậu mà thôi. Tình cờ hôm nay em anh nghe lòng hoán dài. Tình cờ hôm nay anh nghe lòng hoán dài. Rồi tiếp. Bạn bè gì đâu anh tâm sự bạn nhậu, em là bằng tâm sự bạn nhậu. Bạn bè gì đâu sao em tâm sự bạn nhậu chơi xấu qua trời. Ai cũng nhờ em sang nhà em đi nhậu.
bạn bè gì đâu, chỉ có anh đi nhậu chồng em mà thôi. Hôm chia tay em ngồi lại một mình em, anh ngồi lại một mình ôm lại chuyện em ngày xưa anh, ngày xưa mơ mơ sao tiếng hát nụ cười của người đâu ca lại coi. Dài quá sao nhớ. Em dạy khúc ngắn ngắn thôi. Khúc ngắn tự chữ biết khi nào mà gọi cuốn bài ca. Hai câu thôi, hai câu thôi, ví dụ như là bạn bè xa nhau chưa bao lần gặp lại, mình bạn bè gì đâu sao sao em chơi xấu quá trời. Khúc ngắn ngắn vậy đó được á. Rồi dạy lại coi. Bạn bè xa nhau chưa bao giờ bao gặp lại, bạn bè gì đâu sao anh vô tình quan tắt em, chửi em tách em giận hờn quá trời. Ai cũng như em, tâm lòng em nghe lòng quan dài. Bạn bè gì đâu, chỉ có anh tâm sự bằng nhậu bạn bè thôi. Hôm chia tay, anh ngồi lại một mình. Đâu ca lại coi. Ca lại coi, như em coi. Dài quá sao anh nhớ. Rồi anh không nhớ, không thuộc. Không nhớ sao anh sao mà giờ tâm cái trí nhớ nhậu, sao mà cái trí nhớ của anh giờ kém quá Dũng ơi. Tường sơn nhắn tiền. Già quá rồi, râu nó mọc nhiều quá rồi, nó mất chữ phải không? Mất chữ cao kê. Nhạc hay là do anh mặc áo xấu quá ta. Mặc không đủ áo, bài ca nó không thâu thục, anh ca không được thì sao. Mặc đồ không vừng lên như hàng Nga tiên nữ lên. Thâu thục bài ca nó chép vô mình, in vô mình, thu vô sát, in bài ca vô áo vậy mình. Vậy là do ra tiếng, ra mặt, ra cái lưỡi mình, ra cái miệng mình, âm ly hùng bát. Bà nội vậy, cất túi bá ra chỗ này đi. Bà nội nãy vậy, chỗ này, chỗ bụi vô ra, chỗ lát cất đây nè. Lại. Lại đây, cất của bà nội em. Không biết tưởng là bánh ngồi bất cất ăn của bà nội em. Trời ơi, nói bậy nói bạ nữa. Hướng là bánh nhẫn lòng hát chú tức ăn. Bạn bè xa nhau chưa bao lần gặp lại, bạn bè gì đâu sao em chơi xấu quá trời. Thôi ngồi đây đi, mưa. Vô nhà đi. Vô nhà của em. Vô nhà của em Dũng đi. Đau xót cho ai, hai tâm hồn thương là đành hèn chi đây. Chỉ có bạn bè thôi, tâm nhậu mà thôi. Đêm qua tay anh ngồi lại một mình, ôm lại chuyện ngày xưa, ngày sau ước mơ. Mơ sao tiếng hát nụ cười của người em gái nhỏ. Bây giờ đâu tình cờ hôm nay em tôi nghe lòng quá dài. Bạn bè gì đâu sao em chơi xấu qua trời. Ai cũng nhờ em sang nhà anh đi nhậu, em đi nhậu đành hẹn chỉ đây. Chỉ có bạn thề thôi, tâm sự bạn nhậu chồng vợ mà thôi. Hôm chia tay đâu ca lại coi. Ca có chồng vợ anh em coi. Hôm chia tay chồng vợ anh em ngồi một mình, ôn lại chuyện ngày xưa mà lòng nghe vẫn vương. Mơ xa tiếng hát câu hò của người em gái nhỏ. Giờ thì bây giờ hình bóng về nhà chồng vợ anh em về đâu, anh em về đâu, hình bóng về nhà ha. Tình cờ hôm nay đọc ca lại coi. Hình bóng về nhà nha. Anh ca bài hình bóng về nhà nha. Hình bóng ngoài nhà tâm sự bằng nhậu, chỉ có bằng bài thôi luôn á. Ba bài hả, liên khúc hả? Liên khúc trực tiếp ba bài. Về tôi đầu làng con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng. Qua nhịp cầu té qua mấy con đê nắm đượm tỉnh quê. Nghe đâu ca lại coi. Về tới đầu làng con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng. Qua nhịp cầu tre qua mấy con đi thăm đường tỉnh quê. Bao năm qua cách trở đường xa xuôi ngược bốn ba. Ôi kỷ niệm yêu giữ trong lòng hình bóng về nhà. Ơi con nước lớn lượn lờ tôi. Hương con đò sang sông theo lúc bình tôi. Em nghe câu hò hò ơi, gió đẩy về gãy ăn sông, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. Đâu ca lại coi. Từ lúc chào đời chẳng quên đất nhỏ, sớm trưa chiều hè. Qua nhịp còn theo qua mấy con đê hấm đẹp tình làm sao. Bao năm qua cách trở đường xa xôi ngược bốn ba. Ôi kỷ niệm xưa mãi trong lòng hình bóng về nhà. Rồi hết. Ca lại hả? Ca lại đâu anh Trường, ca lại coi. Dài quá vậy?
Về tới đầu làng con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng, qua nhịp cầu tre, qua mấy con đi thăm đường tình quê. Bao năm qua cách trở đường xa xuôi ngược bôn ba, ôi kỷ niệm yêu, mái tranh nghèo tòa khói lam chiều. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rươi chưa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mưa. Quê hương ơi mãi đời tôi uống ngọt đôi môi. Thương quá là thương tuổi thơ lòng hình bóng quê nhà. Con nức nở anh em chồng vợ mà thôi. Theo con đò xu thuyền mong manh. Theo nhịp chèo với ai lục bình ngã câu hò. Hò ơi, gió đưa gió đánh lấy. Về gãy ăn xong, về xong ăn cá, về xong ăn cá, về đồng ăn cua. Từ lục chào đời trắng, đất nhỏ sớm tưa chiều hè. Bao kỷ niệm thơ, ôi mái tranh thiêu. Bóng quê nhà, bà nội chồng vợ anh em anh. Vợ chồng người ta, anh yêu em yêu người ta, chồng vợ người ta. Ôi mê hương thắm mãi đời tôi với ngọt đôi môi. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà. Hết rồi, hay ha. Hình bóng quê nhà nó dài ha. Giữ trong lòng hình bóng quê nhà. Xin ta em về, về bên thôn trời mới. Xin ta em về, về thế giới của anh. Để cho em được sống ngay mà đời em muốn. Vì bên anh đâu còn sướng vui gì. Nay em đâu còn gì. Đâu còn màu son im ấm. Ca lại, xin ta. Trời ơi, sao mà dài quá. Em ca dài vậy sao anh Thuộc? Thôi em ca luôn đi, em ca mình luôn đi. Nay em đâu còn gì, đâu còn màu son nên ấm. Làm sao lôi kéo móc chân anh về bên em. Ta mình chia tay nhé. Bên em có bao người đang ủng hộ đã chờ em. Và yêu em và yêu anh. Chẳng đau lòng vì duyên tình đã lỡ. Chẳng đau lòng tình lâu lắm tai ngang. Thì thôi em đường thống nước mắt nào mà ông đắng. Vì bên em anh đâu còn sướng vui gì. Đâu ca giờ lại đặng thấy Đông Dương Hồng Loan. Xin trả em về, xin trả anh về coi. Em về coi. Xin trả em về. Thôi anh không thuộc bài này. Anh hát bài Con Đường Xưa Em Đi được không? Đâu ca Con Đường Xưa Đi nghe coi. Con đường xưa em đi và lên mái tộc thề. Ngõ hồn dành tái tê. Có nàng quen đôi mây ca lại rồi. Cách qua đường lắng nghe chỉ còn em chồng vợ anh em mà thôi. Mây dân hoa dân hết ân tình. Xin đến bao giờ hỏi đường. Chồng vợ con đường xưa em đi mà đi. Đâu ca lại rồi. Con đường xưa em đi vàng lên mái tộc thề. Để ca tâm sự liên khúc chuyện tình không dĩ dãn nè. Liên khúc luôn không dĩ dãn luôn hả? Vành cây lá bay ca lại hả? Nó bay mưa nó bay vàng cây lá bay coi. Vành cây lá bay đôi tay ngày buồn mang si từ buồn ngày đôi mang nhung kiểu xa môi mềm tìm xuống bên em. Nên tên đó lạnh môi son em hàng giá băng. Môi giá môi son em giá lạnh hàng cây giá băng anh giá băng môi son anh giá lạnh giá băng. Xin lỗi nha anh hát vô cái em lộn lời phải không? Rồi hát đi. Ca đủ thôi thuộc ba ca luôn á. Em có nghe ngoài người tường thố đang kết ba em anh ơi có nghe thành phố chưa lên đèn ai thóc ai sao này đâu ca rồi. Vàng cây lá bay đôi tay ngây buồn mang si tư về buồn u mắt u tư buồn này nồi mang nhung đầy đôi mắt nhung tìm xuống bên anh tìm giải xuống bên anh này nồi mang nhỏ trong nhớ xương em anh dáng yêu em hỏi anh thành phố chưa lên đèn anh em hỏi anh thành phố chồng vợ chưa lên đèn
ai không ai sau này. Nếu thương mến nhau mà là yêu nào, thương yêu đó mơ mối nào đánh đo. Năm tháng xa vời đời có vui với ai, tà áo xanh hẹn màu, thương mối ân tình xưa. Yêu thì yêu nhiều nhưng chưa biết yêu dài lâu. Và ước mơ những gì hàng mi khép mờ răng mấy kín nhớ ai, nhớ ai, nhớ ai trong đêm dài buông tóc rối quần này đôi mắt nhung kiểu ra môi mềm tâm sự em anh chồng vợ em buồn này đôi mắt nhung kiểu ra anh môi mềm chồng vợ đến bên nhau. Này đôi mắt nhỏ kêu ra dáng mai trong em phá tiền em gái mưa em la ga lắc cho tiền phá này ga chúng ta đi ca đâu em gái mưa đây đâu anh Trường ra lại coi em ơi ngoài phố đang kết hoa bao nhiêu sắc hoa là bấy nhiêu ân tình mang ý thơ mong chờ hết rồi để em ca bài khác. Rồi bữa nay á buổi chiều mưa á quý vị khán giả sẵn hai anh em làm liên khúc chiều mưa luôn. Thôi để Trường tôi quen biết anh gió một chiều mưa xưa lành luôn. Sơn ga vẫn đưa người mà em ấy mưa không nghe lên thăm anh yêu được đâu. Sợ câu tà tư lòng mà ngồi em ấy mưa giăng mai em phá lắc chúng ta giăng mai đành em anh lời hứa. Nhìn sao đó lời yêu đương thường thường nhớ nhớ là thường. Dũng hả, để anh quay anh lấy cái máy quay anh để đây hai anh em mình ngồi ca ha. Ok rồi thôi cái buổi liên khúc chiều mưa buổi nay là do hai ca sĩ Hằng Nga và Mậu Trường. Mộng Trường anh Trường trình bày quý vị khán giả. Rồi Trường xin kết thúc video ở đây cả nhà ơi, mưa quá đó. Chắc xíu nữa mưa tới giờ, mưa rồi chứ. Thưa quý vị và các bạn, đây là Dũng này, Gián Tiên Hằng Nga, tên Dũng được á. Gián Tiên Hằng Nga rồi Dũng rồi. Dũng là cái gì, Dũng hồ gì? Đi cạc dân dân tiên hồ dân Dũng, đi cạc với Mai nè, tiên hồ. Phá. Nói nhiều đó là đã hiểu rồi. Rồi, sau đây sẽ trình bày liên khúc mưa. Trời đang mưa, trời miền Tây đang mưa quý vị khán giả. Đó. Vậy nha, mình sẽ hát một cái liên khúc mưa. Em hát cầu dâu thì sao bánh đổ chút ghẻ đừng sao. Này em ra đây. Để sắp vô cho nó vô nè. Không, để xa xa vậy nó vô rồi. Để vô nó cũng lớn lắm nha. Ừ hả, lớn. Này em ra đây thì ta nửa bánh đổ. Này em ra đây thì vỏ bánh đổ xưa. Ngọn gió thứ đông nên là anh mất vô tình anh đã nói yêu em. Là anh là chú ghẻ cô dâu vợ chồng anh em thì xa bến đổ. Nè em là cô dâu chú ghẻ vợ chồng anh em thì xa bến đổ đợi anh. Em là cô dâu lời đó anh mất vô tình anh thể nói yêu em. Hay không, thì xa bến đổ á. Hay. Ủa hết hả? Hết rồi, nhiều đó, có con đoạn em thuộc con đoạn nè. Còn nhiều em thuộc. Vậy còn bài gì khác nữa không? Nhiều lắm, còn dài nguyên cuốn bài ca, ca tới chiều tới sáng cũng chưa hết. Bài gì mà có liên quan tới mưa không? Có, hiện ba mùa mưa, mưa hát yêu, mưa nỗi buồn rất đỏ. Hát. Hay quá. Rồi vô. Có chữ mưa tao nói vậy chứ. Ôm ấm tình yêu thì kỷ niệm còn đây. Đêm vắng mùi mưa em lại làm thôi có mưa rồi đó. Lập đau anh bụi mưa hăng gầy bụi mưa ra lấy anh đang đợi cho chúng mình nuông nồng cháy. Sao bóng người đi biển biển nỗi tôi mong nhớ người em ở lần mình anh ngồi quen bờ ghế mưa mong chờ bụi mưa em gót trong lòng đang vỡ nồng theo anh theo các bước bế lấy tơ hồng xe hoa về chú ghế cô dâu về nhà chồng. Hát đi không á, bây giờ em ca cái bản nào có chữ yêu ơi. Hát riết rồi đọc luôn á. Vậy em hát cái chữ nào có chữ yêu ơi. Yêu mà chi nói như là có liền á. Nông con tâm hồn như bao vài và buồn như đại dương tìm bao huy anh đèn mờ nhờ tháng đang ngó gầy giờ mình tôi. Nếu mẹ ơi xin tha thứ cho người. Có chữ yêu rồi đó anh Việt. Rồi bây giờ kiếm cái này chữ trời đi.
nay mình ngồi ngoài trời mình hát. Trời làm chi lấy em mưa với anh, xa cách đôi phương trời hay phương trời cách biệt. Em vui anh phương trời mưa cách biệt nỗi tội. Anh về kỷ niệm trời khung cửa mới, sợ cửa sổ tâm hồn mới. Xé mưa nút lệ làm nao, người ở hướng xa trời đất em ở đây, anh ở đây. Công ngóng thương kia hay không? Hay. Không, giờ vậy nè, giờ ví dụ như là dừng bài hát đó ở chữ nào thì người kế tiếp phải hát cái chữ đó. Vậy mới phải cao cây trắng lập, thì không tự lên vô được. Ví dụ nha, giờ ví dụ nè, em hát là, em hát tới cái em hát đầu tiên. Trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, cười lòng bao nỗi nhớ. Hát hát là gì có chữ nhớ đầu tiên? Trời đổ mưa. Chữ nào có chữ nhớ? Bài nào có chữ nhớ đầu tiên? Anh ở nơi nào nhớ hoài một thôi em yêu. Gần ngàn anh lá gió từng em nhắc nhở, em nhớ anh nhiều anh nhiều. Anh ở tên đầu nắng đông nhớ trong lòng thấu, em ở nhớ lá cây anh nhớ tháng năm cô đơn, tháng năm giá lạnh lạnh cô đơn giá lên này này anh... rồi được rồi này à, này tới anh Việt tới anh Việt ca coi này rồi Việt ca anh Việt ca thử rồi rồi bà gì có chữ này chữ này gì này con đường nhỏ gì đó không phải hát chứ sao mình nói được chữ đâu hát trời ơi thôi được để coi như anh Việt chưa anh Việt chưa bắt được đúng nhịp thì để em thay anh Việt làm khúc này trước thì dòng sau là anh hãy vô nha rồi này bạn thân ơi rồi tới này bạn thân ơi số kiếp đúng rồi là có tạm đời đây nè này bạn anh tôi nay số nhiều nghèo anh em cô đơn giàu sang kiếp bồng tay kiếp em giàu sang chồng em vợ em chồng em giàu xét các kiếp bồng tay anh kiếp cô đơn kiếp bồng tay anh em cô đơn giá lạnh lên giá lên con đâu ca lại như em coi đủ là ca câu hát coi thôi rồi sao được em rồi tới chữ gì một tơi hả tơi ngày xưa đó em thích mật mộng trời mật mộng trời màu tím viết thư tình cho em thương anh màu tím buồn mộng trời anh tím đồng đời rồi chia đời. Tay rồi đời. Đời. Anh đời. Ca coi tới chữ đời tôi cô đơn nên yêu em anh Việt thường các bạn đó em phải không đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng lên làm tiếp tiếp chữ làng đi em làng là. Đời tôi cô đơn tới chữ làng đời tôi cô đơn kiếp cô đơn chồng sang vợ tôi anh em chồng sang vợ chồng yêu quý kính yêu giờ kiếp lỡ làng anh em vợ chồng tôi anh em cô đơn vợ chồng anh em tôi cô đơn kiếp lỡ làng kiếp bẻ bàn cô đơn giá vợ chồng anh em tôi cô đơn lạnh lùng bẻ bàn đời cô dâu chú rể anh em tôi vợ chồng tôi kiếp bẻ bàn cô đơn kiếp thôi từ từ đi cát rồi con có lại với em đủ là cát thôi cát với chữ cát cát làm xe cát đâu anh Trường ca coi cát một mình anh lang thang trên phố nhớ mùa mưa qua còn mình đổ anh cô đơn nỗi nhớ những chiều mưa buồn tôi nhé anh mình đàn ông với đàn bà anh vẫn đi trên miền cát trắng mình anh Việt anh chiều em về còn tay đó mưa anh có phố nhớ thang cây mưa lạnh lùng mưa em nó ca khúc rồi mưa mưa khúc rồi đâu ca lại anh ca quá ca khúc rồi ca khúc rồi tới chữ gì rồi chữ yêu với anh em mưa trời mưa đổ lá mưa rơi trời đổ mưa đâu ca cả trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông phơi sầu bao chảnh nhớ mưa đêm tình lẻ tình nhỏ đâu anh cho việc ca lại đây chữ nhỏ chữ nhỏ chữ lẻ gì hết tới chị với thằng sĩ đang ăn mà cũng canh tị nữa đó ước áo làm anh rồi đâu chị ra lại cho em rồi tới bài chị lo ca thử coi mày em ca lại cút đi trời, trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông thơ lòng em bao trần nhớ trời đổ mưa cho anh em phố vắng mênh mông thơ em sầu biết ngàn cô đơn kiếp em vợ chồng son sắc sen giữ giận câu đề với chồng nghĩa đâu rê vợ chồng anh em vợ chồng đâu chị lo ca lại chưa rồi tới chữ chồng rồi đó rồi tới chữ chồng rồi chồng ơi suốt đời mình thôi nghèo ơi sang em vẫn luôn ở bên chồng em thương chồng con người dịch đây em thương chồng vì chồng giỏi giang thương chồng quá đi rồi chữ đi tới chữ đi tới chữ đi rồi bài hát gì có chữ đi hát ai dũng
Nghiên cứu ơi, bài đó không được, chỉ có chữ đi em thó cao đấy, em chưa không biết bài, bài gì cũng được, bài gì có chữ đi là được rồi. Đi chưa thuộc, thó cao quá, không thuộc, chưa tập bài đó. Chưa tập hả? Chưa tập bài. Bài gì cũng được mà có chữ đi là được rồi. Con đường xưa em đi. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Con đường xưa em đi, người ta kéo dây chì, người dũng hết đi. Có hai chữ đi. Lo cho nhàn sĩ ăn cơm. Trời ơi, nó lành dễ sợ luôn á. Rồi tới chữ gì rồi, tới chữ gì vậy? Vàn cây lá bay, tâm sự vàn cây lá bay, ca sĩ Mộng Yến Văn Tường nè. Rồi. Phi Như Minh Quỳnh, rồi, Tiền Nhân Tiền nè. Hả đi. Vàn cây lá bay. Vàn cây lá bay đi. Vàn cây lá bay, đôi tay ai buồn mà anh gì tơ buồn. Tăng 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 tăng. Đôi mang nhung, kiểu ra môi mềm tìm xuống. Yêu mà chi thấy nước mắt nông còn tâm hồn như quả ưu hoài quả hồn như đại dương đã từng nghe nghe đàn đầy tìm nữ lời gô ngọt của đông tường bao gánh hông trăm lần rồi cũng thông để nhớ lại mà làm chi. À, mẹ ơi xin tha thứ em vợ chồng anh yêu vợ chồng kiếp thân này. Từ nay anh em vợ chồng kiếp thân này cô đơn trái danh lời đời một coi. Rồi từ ngày một ngày mai trên đường thiên lý nếu gặp buồn xin chớ quên những gì dấu yêu cho người để mong hôn giấy điên thần cho người đâu anh việc ca lại đam mê thân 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 mình tới chữ thần tới chữ gì vậy yêu bà chi cho kiếp thân bẻ bàn cô đơn này này lãnh giá thiên này tờ làm chia ly rồi. Nhưng mà sao vẫn thấy nhớ nhung nhiều đâu ca coi. Nhưng mà sao vẫn thấy nhớ nhung nhiều cô đơn giá đi đêm lạnh anh em vợ chồng này đâu ca coi. Đam mê đi như mình Quỳnh rồi. Rồi em dạy anh ca hả? Đâu ca lại như là em nãy giờ coi. Nãy quên mẹ rồi giờ, bây giờ em anh không cứu ý anh. Thôi giờ em ca coi có chữ nào tên thức mặt mình cái gì có cái giờ em ca chữ xe đi. Có chữ xe. Được. Xe lăn trong tim bước xa rồi biết đâu tìm. Hay quá, hay quá, hay quá, hay quá. Đường tâm hình mối, tình tâm hình mối đương theo một bóng hình. Đà dương vốn công xương vợ chồng em, vợ chồng anh em, vợ chồng anh em. Yêu yêu này, vợ chồng em này. Bây giờ nè, giờ mình kiếm nghiên cứu cái thức mặt mình cái có cái gì là mình ca cái đó. Con gà coi, con gà coi. Có con gà. Con gà em chưa được, chưa học. Đi lên bên trong sân có con gà, có con gà. Chưa được, chưa được, chưa được, chưa được. Gà mà con gáy là con gà quay. Gà mà biết gáy là con gà cha. Vô. Anh Trần. Tiếp đi. Nó không có râu. Ừ. Sao đó giờ nó có râu ta? Kỹ ta. Gái sao có râu? Hả? Đúng rồi, Duy Lân đúng không? Cạo rồi, anh cạo rồi. Đẹp rồi ha. Vậy anh em Dũng mới mê anh Trường chứ. Dưới này còn dưới này dưới nữa nè, hết cả. Dưới này để. Ha. Anh Việt không cho cạo đó. Cái này anh Việt thích. Anh Việt thích không cho cạo đó. Bụng này nó nãy hỏi nói tuổi dậy thì phải có. Vậy hả? Bộ tuổi dậy thì phải có hả Dũng? Thì tuổi vậy thì tình yêu vợ chồng là nó có nó nữa một lên yêu điên dại lại nó một lên nữa một lên nè vậy nào giờ hiểu không nào giờ anh chưa là biết là một lần nào yêu tên bởi chưa có rồi đúng rồi anh thì chưa yêu hung thằng bà nữa nè ông chưa có luôn bởi vậy có một đúng rồi riêng luôn em gọi cái mịn mịn màng còn đời cơ giá son tinh nữ rồi đúng rồi còn riêng luôn á em còn riêng luôn hai Việt Nam chất lượng cao á em không có một luôn quảng cáo luôn á khái cười. cười cái cháu mắt này hàng cây xanh ấm màu ca đó thấy ba lần mình ta thi mang để anh phải lên trên này anh nhìn mới được anh đâu có thuộc bài đó là đường tím bằng lăng không quỳnh ta thi qua đầu ca biết chữ không Dũng vô rồi đó Dũng em biết chữ không quỳnh ta thi qua là bấm mảng đường tím bằng lăng gọi qua coi nè đây nè trời mình hay dữ ở trời này có điện thoại nó lướt chắc đã lắm nha
đường tim bằng lăng. Anh bấm nhanh quá, bấm đường tim bằng lăng để lại nó quay qua mất tiêu mình tim bằng lăng rồi. Anh, qua qua cái nút nào. Anh thấy lời bài hát thôi à. Cuộc đời gió. Em hát đi để anh kiếm cho. Hát đi. Hàng cây xanh thắm màu trên con đường băng lắng. Anh em chung lối gì. Nãy anh thấy đẹp cái lò vô cho em ca được quá. Cho không vô, em ngu rồi. Có cái lò nữa. Cái mic nhỏ xíu vậy là được rồi nè. Có, cái mic nhà có. Hả? Mic nhà có. Cái mic cái dạng mic tự hát đó anh. Đúng rồi, có, nhà có. Đọc được không? Em đọc được không? Anh trời xanh thắm màu tên con đường băng lắng. Ngày xưa anh em cô đơn lối về. Đâu xong vô anh. Hàng cây xanh thắm màu trên con đường ngày xưa ai ta chung lối mong. Em thương sao tím băng. Vô rồi đó, vô rồi đó. Anh cường ca lớn lên, ca bể nhà lên cho nó lớn nhạc lên coi. Bể nhà. Áo tung tăng. Mắt nhạc rồi, anh bấm đi mắt nhạc rồi. Thắm nồng nhưng chưa một lần yêu. Chưa một lần yêu, chưa tao lời ước này. Em mong sắc tím bằng lặng. Em mong sắc tím bằng lặng vui ai bên anh tạo cưới. Tan thường kết tóc sẽ hoa vô quay. Đâu em ru rồi. Điện thoại em còn dữ lắm. Dở rồi, điện thoại em dở. Hàng cây xanh ngỡ ngàng thương duyên mình dở dàng chứ yêu đã lỡ làng về ngân khúc ngát sâu vườn hoa giăng tím đường nhung nhớ. Nãy vô rồi, anh bấm sao vậy anh mất tiếp đừng tiếp qua bằng lăng Quỳnh Tăng Liên Quan rồi phải gì chắc ha. Bấm trở lại thôi phải em cùi quá. Bấm lần cái nữa xóa đường tím bằng lăng Quỳnh Tăng Liên Quan luôn á. Bấm bậy là xóa bờ đường tím mà làng Quỳnh Tăng Thiên Quang luôn. Nó tạt một nút là xóa bờ đường tím mà làng Quỳnh Tăng Thiên Quang liền. Xóa mày cả bài hát để điện nữa, mày có làm không? Em có hát được dòng cổ không? Không có dòng cổ đường tím mà làng lăng. Cho nhạc không rồi. Hát ôi ông mừng kinh chưa? Hát ông mừng ăn mừng không nút tạt luôn à. Ăn mừng sống luôn à. Ông mừng không la đâu. Ông mừng nay đang yêu đời. Ha, chúc mừng ha. Đừng la nói ông mừng. Anh mừng. La nó nha. Ai la? Dũng cưng không hết, la gì. Mày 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 mừng đang yêu đời dữ lắm. Thì là em hát. Còn như mẹ nè. Con đường xưa em đi bằng lên mái tông thề. Không biết mà con bé nó giao gì nữa. Thôi tắt ha, không hát được ha. Nhưng mà nó dữ thì sao, ông nội ai dám hát, ông giết chết à. Ông nhìn tỷ bài hát với lời ca vợ chồng anh em mà ông giết chết luôn à. Giết chết luôn không à. Chết trong ngòn, ông mổ, bụng ăn mau, ông muốn quyết luôn à. Đổ cắt ông biết rồi, người đàn ông với nữ nam đi cặt đó rồi. Quần đóng nè. Như chim đàn bà luôn. Ngồi. Mốt làm hen. Trường ơi. Dạ. Bắt điện lên trong cái mùng xỉ túi. Trong mùng hả? Không phải, ngoài. Hả? Nãy giờ em gọi điện thoại kiếm hoài thấy không mà nhưng mà ở ngoài này nó thúi hơn nè, trong thúi. Ngoài nào? Ở mấy ngoài phòng này nè. Anh xong chưa? Sĩ làm hết mấy chén sĩ? Hả? Làm hết mấy chén? Không biết. Năm sáu chén luôn nè. Bảy chén hả? Trời đất ơi, má ơi. Đâu? Anh coi cái bụng coi. Có bảy chén kiếm rồi. Coi nó nằm ở khúc nào nó chứa dữ vậy. Một cái đầu con cá lóc và một tô canh gửi. Hết rồi em ăn hết. Đó bà ba thấy sao? Hả? Ăn quá trời luôn ha. Giờ nó đâu ăn, ngày hôm qua nó ăn hai bữa mà giờ không ăn luôn. Dạ. Không ăn sáng mà không ăn. Có nghĩa là em Việt nói là em Việt vô á là vừa sĩ mới ăn. À. Em Việt vô á sĩ mới cởi đồ này, đâu cho cởi đồ đâu, chị cho chị cởi. Vậy. Nghe nè. Canh chua ngon, do canh chua ngon quá hả sĩ? Ai rước em gì chưa? Hả? Rồi nãy chị Phượng có đặt tiền hộp không? Mời em vô chị Loan vô bịch chai nha. Cô chị Loan ha, vô mít vô bị chai nha. Trời ngon. Thấy không? Mai chị Loan chở vô. Nó có gửi tiền phải không? Hỏi thằng Khánh là ngon, đưa mấy triệu mày không? Rồi. Cái cửa bây giờ đó là... Rồi, Trường xin kết thúc video ở đây quý vị khán giả. Chưa hết cửa. Rồi, cảm ơn cả nhà nha. Anh gì đấy, cửa.